trong tất cả những sai lầm của cuộc đời anh, có lẽ sai lầm lớn nhất là cố níu giữ lấy em, trong khi anh biết rằng em không chỉ có mỗi mình anh. Và trong tất cả những sự lựa chọn ngu ngốc nhất của cuộc đời anh, đó là buông xuôi tất cả mọi thứ để được ở bên cạnh em. Anh tan nát cả rồi, em vừa lòng chưa? Người chuốc say anh bao lời, để đến khi em phản bội anh vẫn ngu ngơ, chưa thể tin rằng em lừa dối. Tình chẳng có câu chung thủy, người ở bên anh bởi vì trong tim em chưa tìm được ai tốt hơn. Người nói chỉ yêu anh mà giờ bỗng chốc như xa lạ, nhưng anh luôn mong sẽ có một ngày em nhận ra rằng trái